Vịnh 18. Vua David tạ ơn Chúa vì đã cứu Ngài khỏi bàn tay các địch thù và khỏi tay vua Sa-un. Con yêu mến Ngài, lạy Chúa là sức mạnh của con. Lạy Chúa là núi đá, là thành lũy, là đấng giải thoát con. Lạy Thiên Chúa con thờ, là núi đá cho con trú ẩn, là khiên mộc, là đấng cứu độ quyền năng, là thành trì bảo vệ con. Tôi kêu cầu Chúa là đấng xứng muôn lời khen ngợi, và tôi được cứu thoát khỏi quân thù. Sóng tư thần dồn dập chung quanh, thần thác diệt vong làm tôi kính hãi. Màng lưới âm ti bùa vây tứ phía, bay tư thần ập xuống trên tôi. Lúc ngặt nghèo tôi kêu cầu Chúa, kêu lên Người là Thiên Chúa của tôi. Từ thanh điện Người đã nghe tiếng tôi cầu cứu, lời tôi khấn nguyện vọng đến tai Người. Trái đất bông ầm ầm rung chuyển, chân núi đồi chấn động lung lay, vì Chúa nối lội đình. Từ thanh nhan Người khói bốc lửa thiêu, và than hồng tung tóe. Chúa nghiêng trời ngự xuống, chân đạp lớp mây mù, ngự trên căng thần hộ giá, trên cánh gió lượn bay. Chúa dùng bóng tối làm màn bao phủ, lấy mây đen nghịt làm chướng che Người. Trước mặt Chúa kia chớp loe mây bay, mưa đá lăn than hồng tuôn đổ. Người bắn tên khiến đình thù tan loạn, phong chớp ra làm chúng phải tan tành. Lạy Chúa, lòng đại dương xuất hiện, thềm lục địa phơi trần, khi thấy Ngài dọa nạt ngắm đe và bừng bừng nổi giận. Từ chốn cao vời Chúa đưa tay nắm lấy, vươn tôi lên khỏi nước lũ mênh mông, cứu tôi thoát đối phương bạo tàn và kẻ thù mạnh thế hơn tôi. Chúng tấn công tôi ngày tôi lâm nạn, nhưng đứng Chúa thương bênh đỡ phù trì. Tôi
ra chỗ thành thơi. Vì yêu thương tôi nên người giải thoát. Chúa sự tôn với tôi bởi tôi sống ngay lành. Người ban thường cho tôi vì tay tôi trong sạch. Chính bởi tôi đã theo đường lối Chúa, không lỗi đạo cùng Thiên Chúa tôi thờ. Mọi quyết định của người luôn ở trước mặt tôi, thánh chi người truyền tôi không hề bỏ. Trước mặt Chúa tôi là kẻ thập toàn và tránh xa tội lỗi. Chúa ban thưởng cho tôi bởi tôi sống ngay lành. Và tay tôi trong sạch như mắt người đã thấy. Lạy Chúa, Ngài giữ tín chung với kẻ tín chung. Sự tuyệt hảo với người tuyệt hảo. Ở liêm khiết cùng ai liêm khiết, nhưng dùng mưu mẹo với kẻ gian ngoan. Vì Chúa cứu độ dân nghèo, bắt kẻ vênh vang phải cúi mặt. Vâng, lạy Chúa là Thiên Chúa con thờ. Chúa làm cho ngọn đèn của con sáng tỏ. Ngài soi chiếu vào đời con tâm tối mịt mù. Cậy vào sức Ngài con tấn công bọn giặc. Nhờ ơn Ngài là Thiên Chúa của con vượt thành vượt lũy. Đường lối Thiên Chúa qua là thánh thiện. Lời Chúa hứa được chứng nghiêm to tường. Chính người là khiên che thuận đỡ cho những ai ẩn náu bên người. Ngoài Đức Chúa hỏi ai là Thiên Chúa? Ai là núi đá độ trì ngoài Thiên Chúa của ta? Chính Thiên Chúa đã làm cho tôi nên hùng dũng và cho đường neo tôi đi được toàn thiện. Chúa cho đôi chân này lành mẹ tựa chân này. Người đặt tôi đứng vững trên đỉnh núi. Tầm cho tôi thạo phép binh đao, luyện đôi tay rành nghề cung nỏ. Lạy Chúa, Ngài ban ơn cứu độ, làm khiên bóng chớ che con. Ngài đưa tay uy quyền nâng đỡ, săn sóc ân cần giúp con lớn mạnh. Đường con đi, Chúa mở rộng thanh thang. Chân con bước không bao giờ lao đao. Con đuổi theo, bắt được quân thù, chỉ trở về khi chúng bị dẹp tan. Thank you.
để dẫm ra trên trường, ngài cho con đè bẹp đối phương, ngài bắn kiều địch con quay lưng trốn chạy, con tiêu diệt những kẻ oan thù con. Chúng kêu cứu mà không ai cứu chữa, kêu đến Chúa nhưng Chúa chẳng đáp lời, con nghiền chúng tan nát như cho bụi gió cuốn, và quét sạch chúng đi như bùn đất ngoài đường. Chúa đã cứu con khỏi dân phản loạn, ngài đặt con làm đầu các nước, dân xa lạ phải thần phục con. Vừa nghe lệnh, vừa nghe con ra lệnh, chúng đã tuân thành, người nước ngoài cầu thân nịnh bợ, người nước ngoài tiêu tan nhuệ khí, từ trong đồn lũy run rầy kéo nhau ra. Đức Chúa vạn vạn tuế, Đức Chúa vạn vạn tuế, chúng tôn người là núi đã cho tôi trú ẩn, tôn vinh Thiên Chúa là đấng cứu độ tôi, là Thượng Đế giúp tôi rửa sạch hận thù, bắt chư dân quy phục quyền tôi. Này Chúa, ngài giải thoát con khỏi thù địch, cho thắng cả đối phương, cứu khỏi người tàn bạo. Vì thế giữa muôn dân con cất lời cảm tạ, dâng điệu hát cung đàn mừng danh Thánh Chúa. Chúa ban nhiều chiến thắng lớn lao cho đứng vua chính người đã lập, Chúa hằng yêu ai đấng người đã xứng dấu tấn phong, lao đã vinh cùng dòng dõi đến muôn đời. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa, từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu vạn đại. Amen. Hallelujah.